Nếu bạn là nhà khoa học vĩ đại nhất của nhân loại, khi bạn đứng trên đỉnh cao của khoa học, bạn có linh cảm rằng trái đất sắp bị hủy diệt. Nhưng lời cảnh báo của bạn lại bị mọi người cười nhạo không thương tiếc. Trong tuyệt vọng, bạn cũng đã nghĩ thông. Trình độ công nghệ hiện tại của con người bạn không thể ngăn chặn thảm họa này. Cậu quyết định rời khỏi khoa học. Bản thân bạn vượt xa xã hội loài người. Trăm năm tu dưỡng khoa học, phải mất nhiều năm chế tạo được tàu vũ trụ liên sao thực sự đầu tiên của nhân loại và gửi linh hồn của mình đến máy tính tàu vũ trụ thông qua thiết bị. Chỉ có vứt bỏ thân thể mới có thể đạt được bất tử. Khi linh hồn và con tàu hoàn toàn hợp nhất, bạn sẽ không chút do dự tăng tốc bay về phía bầu trời. Sau khi thoát khỏi trái đất không lâu, bạn nhìn qua kính thiên văn trên tàu vũ trụ, chứng kiến toàn bộ quá trình hủy diệt trái đất. Trái đất bị nổ tung. Các tiểu hành tinh vỡ vụn liên tục nổ tung, đánh đổ toàn bộ hệ mặt trời. Năng lượng mạnh mẽ làm giảm tốc độ của mặt trăng đến 137 km/giây và bay về phía sao Mộc. Nếu bạn nhìn thấy cảnh này trong lòng rất nóng não. Không phải vì trái đất bị hủy diệt, nhưng bởi vì sao Mộc là điểm đến của bạn. Nhờ khả năng tính toán mạnh mẽ, mặt trăng sẽ va chạm trực tiếp vào sao Mộc. Ngôi sao băng khiến khủng long tuyệt chủng hàng chục triệu năm trước, đường kính không quá 10 km, còn mặt trăng có đường kính là hơn 3.400 km, sao Mộc có đường kính 140.000 km. Một vụ va chạm như vậy sẽ tạo ra bao nhiêu năng lượng, bạn không dám tính, nhưng bạn có thể chắc chắn, với vật liệu công nghệ hiện tại của bạn, toàn bộ phi thuyền sẽ bị tan chảy ngay lập tức. Trong khi đó, khả năng tính toán khổng lồ của tàu vũ trụ cũng bắt đầu tính toán máy tính mạnh. Trung tâm của con tàu này, khả năng tính toán vượt siêu máy tính tiên hy đến 2 của con người, và mức tiêu thụ năng lượng chỉ là vài ngày mùng 1 tháng 10 sau 1 giờ tính toán. Đó, bạn đã tìm ra cách sống duy nhất. Đó là thay đổi hướng quỹ đạo về phía sao Hỏa. Trốn ở mặt sau của sao Hỏa, dùng nó làm lá chắn, có 50% cơ hội sống sót. Nhưng dự trữ nhiên liệu của bạn không còn nhiều. Ánh sáng xuyên qua bầu khí quyển trái đất đã tiêu thụ 35% nhiên liệu. Bây giờ chỉ còn khoảng 60% nhiên liệu. Kế hoạch ban đầu là đi đến Europa sao Mộc 2. Đó là nơi có khả năng có nước cao nhất trừ trái đất trong hệ mặt trời này. Bằng một số cách, có thể tách oxy và hydrogel làm nhiên liệu. Đợi sau khi hoàn toàn làm chủ được phản ứng tổng hợp hạt nhân, rời khỏi hệ mặt trời và bay ra ngoài không gian. Nhưng bây giờ chỉ có thể đi một bước xem một bước. Cứ như vậy, 20 ngày sau, cuối cùng bạn đã nhìn thấy sao Hỏa. Sau khi giảm tốc bị dính vào quỹ đạo của sao Hỏa, cứ như vậy chậm rãi xoay quanh sao Hỏa. Với tốc độ của bạn, chỉ mất 2 giờ để quay quanh sao Hỏa. Khi vụ va chạm bắt đầu, bạn mới khởi động tàu vũ trụ và bay vào quỹ đạo phía sau sao Hỏa. Như vậy có thể tiết kiệm được nhiên liệu còn ít. 10 ngày sau, bạn đã đi vòng qua phía sau sao Hỏa. Theo tính toán cho biết, sao Mộc và mặt trăng sẽ va chạm trong 10 giây nữa. Dự kiến sau nửa giờ nữa, hình ảnh và ảnh hưởng của vụ va chạm mới đến được đây. Đây là khoảnh khắc của lịch sử. Tất nhiên bạn không muốn bỏ lỡ. Vì vậy, bạn gửi một vệ tinh nhỏ để quan sát. Nửa tiếng nữa, bạn đã thấy cảnh tượng khinh điển này qua vệ tinh. Trên bầu trời xa xôi, đột nhiên xuất hiện một nguồn sáng khổng lồ. Cường độ ánh sáng của nó gấp 10 lần mặt trời. Chỉ trong nháy mắt, nó đã thắp sáng toàn bộ hệ mặt trời. Hình ảnh chỉ xuất hiện trong chốc lát. Vệ tinh nhỏ bị bức xạ làm tan chảy. Giây tiếp theo nguồn sáng mạnh mẽ, nguồn nhiệt và tia năng lượng cao trực tiếp làm đảo lộn toàn bộ sao Hỏa. Đối mặt với sức mạnh của trời đất, bạn không dám động đậy. Sau khi tia năng lượng cao bay qua quỹ đạo sao Hỏa, tiếp tục bay về phía quỹ đạo trái đất, những mảnh vỡ của trái đất bắt đầu biến động hỗn loạn. Một số mảnh nhỏ trực tiếp bay về phía mặt trời. Nhưng may mắn thay, những mảnh vỡ lớn đó không quá xa quỹ đạo. Tia năng lượng cao là như vậy, để nhanh đi cũng nhanh. Nhưng đây chỉ là đòn đầu tiên. Phía sau còn có một làn sóng hạt tích điện năng lượng cao, thường được gọi là solar wind, gió mặt trời. Tốc độ của nó tương đối chậm, khoảng 5 ngày nữa sẽ đến quỹ đạo sao Hỏa. Khi mặt trời sắp bùng nổ, dòng hạt tích điện năng lượng cao, khi sức mạnh đạt đến mức tối đa, nó thậm chí có thể ảnh hưởng đến liên lạc vệ tinh, tắt lưới điện. Một vụ mất điện lớn ở Mỹ thế kỷ 20 là do mặt trời lặn và phun trào tạo thành. Phải biết rằng, bây giờ bạn sống hoàn toàn bằng thiết bị điện tử. Mặc dù trốn sau sao Hỏa, nhưng không ai nói được lần này ảnh hưởng đến bạn bao nhiêu. Cuộc khủng hoảng đầu tiên đã qua rồi. Bạn di chuyển từ phía sau sao Hỏa, tìm kính thiên văn và bắt đầu quan sát sao Mộc. Toàn bộ bề mặt của sao Mộc chuyển sang màu đỏ sẫm, và trong khu vực va chạm, phản ứng tổng hợp hạt nhân cũng xảy ra. Bạn ngay lập tức dừng tất cả các hoạt động tính toán dữ liệu, đặt toàn bộ khả năng tính toán vào phản ứng tổng hợp hạt nhân. Điều này tương đương với việc thiên nhiên dạy cho bạn một bài học. Con người không thể kiểm soát được phản ứng tổng hợp hạt nhân, bởi vì nhiệt độ hợp hạch lên tới hàng chục triệu độ. Bất kỳ chất nào bị ức chế đều không chịu được nhiệt độ này. Vì vậy, hai phương pháp được đề xuất: phương pháp giam giữ từ trường và phương pháp giam giữ quán tính. Dựa vào từ trường hoặc quán tính để hạn chế lò phản ứng nhiệt hạch, làm cho nó ổn định phát ra năng lượng ra bên ngoài. Nhưng nghiên cứu theo hai cách này vẫn đang trong giai đoạn lý thuyết. Hôm nay sao Mộc đích thân cho bạn xem một lần. Nhiệt hạch điều khiển, sao Mộc có từ trường rất lớn. Điểm va chạm đang tạo ra một sự thay đổi lớn về năng lượng. Hạn chế ổn định của lò phản ứng là ở đó. Đơn giản và thô bạo chứng minh phương pháp hạn chế từ trường là khả thi. Nếu bạn vẫn còn kỹ năng diễn xuất, vậy lúc này chắc chắn bạn sẽ khóc. Nếu bạn vẫn còn thở, vậy chắc chắn bây giờ bạn đang thở rất nhanh.
Không ai có thể hiểu hơn bạn tầm quan trọng của phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát. Điều này có nghĩa là có khả năng du hành giữa các vì sao, năng lượng. Nó không còn có thể trở thành một hệ thống hạn chế sự phát triển của khoa học. Với những dữ liệu này, chinh phục khả năng kiểm soát và thay đổi lớn chỉ là vấn đề thời gian. Khi đó xây dựng hạm đội vũ trụ khổng lồ, rời khỏi hệ mặt trời không còn là vấn đề nữa. Bạn đã trở lại mặt sau của sao Hỏa, chờ đợt tấn công thứ hai của vụ va chạm đến. Không lâu sau, sao Mộc dễ dàng tiếp cận quỹ đạo sao Hỏa. Điều này chắc chắn là tàn phá đối với bạn. Ngay cả khi có sao Hỏa chống đỡ, nhưng thiết bị trên tàu của bạn trong nháy mắt đã bị hư hỏng hơn một nửa. Khả năng tính toán của máy tính trung tâm đã giảm xuống còn 30%, bởi vì từ trường của sao Hỏa quá thấp. Dưới làn gió mạnh mẽ vô song của sao Mộc, toàn bộ sao Hỏa đã trở thành một sao chổi khổng lồ kéo dài về sau. Ở sau đuôi có sao vô số thiên thạch bao bọc bạn bên trong. Trong lòng bạn rất lo lắng, mở hết công suất động cơ và sét đánh, tránh các thiên thạch bay khắp nơi. Bạn vừa có thể kiểm soát được công nghệ cốt lõi của phản ứng tổng hợp hạt nhân, không thể chết lúc này được. Chính niềm tin này đã giúp bạn vượt qua 3 ngày. Cuối cùng sao Mộc cũng tan biến, sao Hỏa cũng dần dần đưa thiên thạch rơi trở lại quỹ đạo của nó. Sau một thời gian dài, những thiên thạch này sẽ tạo thành một vòng tròn. Sao Hỏa sẽ là một phần của hệ mặt trời, hành tinh rắn đầu tiên có vành đai. Bắt đầu với vụ nổ trái đất, khúc dạo đầu cho thảm họa, lên đến đỉnh điểm khi mặt trăng va chạm với sao Mộc. Ít nhất ảnh hưởng của sao Mộc đối với thế giới bên ngoài đã giảm đi. Những gì tiếp theo sẽ là những hậu quả chậm chạp và sâu rộng đối với toàn bộ hệ mặt trời. Bây giờ có một số vấn đề nghiêm trọng hơn. Quan trọng nhất là tàu không còn nhiều nhiên liệu. Thứ hai, toàn bộ con tàu hiện đã bị tê liệt, nhiều mô đến đun bị chạm mạch. Thậm chí một vài phòng chứa đồ cũng bị vỡ, phụ tùng bên trong và nguyên liệu thô đều bị mất không dấu vết. Bạn quan sát cẩn thận xung quanh, tìm thấy Titan nó trốn sau sao thổ, vừa vặn thoát được một kiếp. Nhiên liệu chính của tàu vũ trụ là hydro thêm chất oxy hóa oxy lỏng mới có thể đốt cháy. Bây giờ không còn nhiều hydro lỏng, nhưng oxy lỏng còn rất nhiều. Chỉ cần đến sao thổ, bạn có thể nhận được khí metan không giới hạn thay vì hydro. Đến lúc đó sẽ phát triển phản ứng tổng hợp hạt nhân có thể kiểm soát tới được sao thổ, nơi có được nhiên liệu nhiệt hạch gần như vô tận. Vì vậy, có khai thác khoáng sản và sản xuất năng lượng của tàu vũ trụ mới. Nghĩ đến đây, máy tính trung tâm bắt đầu tính toán điên cuồng. Với năng lượng hiện tại, đến Titan tuyệt đối không đơn giản. Sau khi tính toán cẩn thận, dù đi thế nào thì cũng không đủ nhiên liệu, chỉ gần quỹ đạo trái đất. Trên đường đi, bắt được một phần nước trôi nổi trong không gian. Sau khi trái đất bị vỡ, lại gần mặt trời, với sự an hóa của mặt trời, điện hóa nước thành hydro và oxy làm nhiên liệu. Và năng lượng mặt trời thu được khi gần mặt trời cũng là một bổ sung rất tốt. Nói làm là làm, nhìn sao Hỏa mờ dần. Bạn vô cùng cảm động, cảm ơn đại ca sao Hỏa đã che chắn cho em. Sau này công nghệ của em trai phát triển rồi, chắc chắn sẽ biến anh thành một hành tinh xanh. Thêm một số động vật nhỏ để làm bạn với anh. Cứ như vậy bay 2 tháng, cuối cùng bạn đã đến gần quỹ đạo trái đất. Bạn đã dùng những vật liệu còn lại để làm một cái lưới đơn giản. Điều khiển robot sử dụng nó để thu thập các vật chất như băng trong không gian. Sau một ngày, kết quả khiến bạn thất vọng. Chất đã lấy được chưa đến 1 kg, trong đó nước còn ít hơn. Cứ như vậy trôi qua nửa tháng, nước cũng mới thu được chưa được 5 kg. Cứ tiếp tục như thế, nó sẽ sớm ngừng hoạt động vì thiếu nhiên liệu. Ngay lúc này, radar của anh phát hiện một vật thể khác. Bạn ngay lập tức bắt đầu phân tích thiên thạch này. Phân tích cho thấy thiên thạch này dài 30 m, rộng 8 m, cao 6 m. Thành phần của nó là 30% nước và 69% sắt. Ngoài ra còn có một số lượng nhỏ nitô, các nguyên tố như hàn, rác, sắt, kali. Bạn nhanh chóng lấy lại tinh thần. Thể tích hơn 1.000 khối. Khối lượng hơn 3.000 tấn, như vậy là hơn 900 tấn nước. Và 2.000 tấn sắt. Nước này sau khi bị an hóa bởi mặt trời, một đống nhiên liệu nữa. Lượng sắt này đủ để anh sửa con tàu. Bạn ngay lập tức điều khiển robot và bắt đầu tìm kiếm vật liệu, thậm chí còn tháo dỡ một số thiết bị không quan trọng lắm, chuẩn bị chất thải để sử dụng. Ngoài phòng điều khiển chính ra, phòng thiết bị chính là nơi bạn bảo vệ. Bạn đảm bảo sau khi nhận được nguyên liệu, có thể có đủ khả năng sản xuất dưới sự làm việc quên ăn ngủ của robot. Một móng vuốt cơ khí có độ bền cao dài 300 m được sản xuất. Bạn cẩn thận đến gần thiên thạch này. Nó thực sự nguy hiểm. Chiều dài của móng vuốt chỉ có 300 m. Nếu lúc này mặt sau của thiên thạch bị các thiên thạch khác, vụ va chạm khiến thiên thạch này đâm vào bạn, vậy thì với khoảng cách 300 m bạn căn bản không thể tránh được. Bây giờ cũng chỉ có thể cầu giao bằng nguy hiểm. Ở khoảng cách 500 m, tai nạn vẫn xảy ra. Một hình dạng tí hon lao thẳng vào thiên thạch mục tiêu với tốc độ cực nhanh, đập vào thiên thạch mục tiêu phát ra một trận lửa. Bởi vì va chạm tạo ra nhiệt độ rất lớn, thiên thạch mục tiêu, nước trên đó bốc hơi một mảng lớn với tốc độ cực nhanh, thậm chí còn bay thiên thạch ra ngoài. Nó biến mất trong nháy mắt. Bạn vừa tức giận vừa may mắn. Tức giận là thiên thạch bị va chạm bay rồi, rất may là thiên thạch không đâm vào bạn. Bạn bắt đầu tìm kiếm theo hướng anh ta biến mất. 2 giờ sau, cuối cùng đã tìm thấy thiên thạch mục tiêu một lần nữa. Lần này bạn lại gần với tốc độ chậm hơn và quan sát xung quanh. Nếu có một thiên thạch tương tự khác đến gần, cho dù bạn tiêu hao năng lượng cũng phải bắn hạ nó bằng tia laser. Cuối cùng cũng đến gần 280 m, bạn quăng móng vuốt ra. Sau nhiều lần sửa đổi thông số, cuối cùng đã thành công bắt được thiên thạch mục tiêu.
Thiên thạch bị va chạm bởi lực bên ngoài, chạy theo hướng ngược lại, trực tiếp ép thẳng móng vuốt. Cảnh tượng này giống như vặn một sợi dây thừng, buộc đuôi của mũi tên vào cơ thể. Sau đó dùng cung bắn mũi tên ra ngoài, chính mình cũng bị mũi tên này mang theo bay ra ngoài. Trong không gian không có trọng lực chính là thần kỳ như vậy. Bạn lập tức khởi động tàu vũ trụ và bay theo. Nếu buộc phải kéo trở lại thiên thạch, rất có thể kéo dây cáp ra. Vì vậy, bạn chỉ có thể từ từ giảm sức mạnh của thiên thạch. Phải mất 3 tiếng. Viên thiên thạch này mới bị bạn chế ngự. Bạn đưa nó ra khỏi quỹ đạo trái đất. Bạn kéo nó từ từ đến gần mặt trời. Trên đường luôn tự mình chặn ánh nắng mặt trời, cho đến khi khoảng cách đủ gần, bạn điều khiển robot đến phía sau thiên thạch, sửa chữa thiết bị thu thập, sau đó từ từ di chuyển vị trí tàu vũ trụ để mặt trời chiếu vào thiên thạch. Ngay sau đó nước trên thiên thạch lập tức biến thành sương mù, bay về phía thiết bị thu gom, một bên thu thập, một bên điều khiển robot chuyển vật tư trở lại tàu vũ trụ. Bận rộn mấy ngày, cuối cùng cũng dọn sạch. Hạt đờ dâu, oxy và nước, phần còn lại chủ yếu là sắt, có thể đạt đến cấp độ thép hàng không vũ trụ. Đây có lẽ là tàn tích của một nhà máy thép trên trái đất. Hiện nay việc gia công loại thép này phải tốn rất nhiều công sức. Để tiết kiệm không gian, bạn đã không chạy trốn khỏi trái đất mà không mang theo máy gia công kim loại kích thước lớn, chỉ mang theo một số thiết bị nhỏ cần thiết. Mục đích ban đầu của bạn là sao Mộc, sau đó bắt đầu phát triển các thiết bị lớn. Nhưng trái đất nổ tung, vụ nổ gây ra vụ va chạm mặt trăng với sao Mộc làm gián đoạn kế hoạch ban đầu của bạn. Nếu không có thiên thạch này để bổ sung hạt đờ dâu, oxy làm nhiên liệu, chắc là bạn sẽ kẹt lại đây với mặt trời. Bạn vừa cắt thành từng miếng nhỏ, đem về con tàu bằng robot. Lúc này bạn phát hiện ra một vấn đề nghiêm trọng. Bạn chỉ có một robot. Nếu robot này bị hư hỏng, đó chính là mất đi một phần lớn lao động. Nhận thức được vấn đề và bắt đầu chế tạo robot thứ hai. Sau 5 ngày, cuối cùng bạn đã tạo ra robot. Sau đó, một bên điều khiển một robot để vận chuyển thép, một con khác bắt đầu chế tạo robot thứ ba. Khi robot thứ ba được chế tạo, thiên thạch thép đã được thu thập 2/3. Bởi vì trong vụ va chạm mặt trăng, có rất nhiều thiệt hại cho con tàu. Vì vậy, bạn đã bắt đầu điều khiển robot sửa chữa trên thân tàu. Phải mất 2 tháng để thu thập xong thép. Hơn nữa thân tàu cũng sửa chữa được 7-8 phần. Sau khi làm xong, bạn bay về phía mặt trời. Khi bạn cách mặt trời 60 triệu km, bạn dừng lại. Chỉ khi thực sự đối mặt với mặt trời mới biết nội kinh hoàng của nó. Khoảng cách 60 triệu km, ngay cả sao Mộc cũng chỉ có thể là một điểm sáng. Nhưng mặt trời lại to thế này và vẫn có thể cảm nhận được sức nóng vô tận. Dòng hạt tích điện năng lượng cao mạnh mẽ thôi từ mặt trời. Nếu bạn đang ở trong quỹ đạo của mặt trời, bắt đầu di chuyển quanh mặt trời, tăng tốc nhờ lực hấp dẫn của mặt trời và bắt đầu an hóa nước bằng dòng hạt tích điện. Gần 900 tấn nước đã được lấy từ thiên thạch đó, đủ để đổ đầy nhiên liệu. Chuyến đi này sẽ kéo dài khoảng 4 tháng. Điểm đến là Titan. Trên đường đi, bạn bắt đầu chương trình nhân giống robot. Một số robot bắt đầu sản xuất. Robot tiếp theo, sau khi hạ cánh muốn phát triển chắc chắn cần sức lao động. Cho nên trước khi hạ cánh phải chế tạo đủ robot. Thời gian 4 tháng trôi qua nhanh chóng. Bạn tăng tốc ra khỏi quỹ đạo mặt trời. Sau khi bay qua vành đai tiểu hành tinh, nó bay thêm 3 tháng. Lúc này bạn đang ở trên quỹ đạo của sao Mộc. Nhìn sao Mộc sau khi bị mặt trăng đâm, bạn quyết định xem xét kỹ hơn. Mặc dù bạn đã có 90% phát triển phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát, nhưng nếu có chuyện gì xảy ra với sao Mộc, đến lúc đó lại muốn đến sao Thổ quan sát phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát. Không đơn giản như vậy đâu. Thêm vào đó, là một nhà khoa học chẳng lẽ bạn không tò mò. Sao Mộc bây giờ rất nguy hiểm. Khoảng 5 ngày sau, có thể bay qua cách sao Mộc 200.000 km. Chỉ có thể quan sát từ khoảng cách này, đừng đến gần nữa. Hiện nay đã có 8 robot. Vì sự an toàn, bạn gửi tất cả các robot trên đường đi ra cố lớp chống bức xạ của tàu vũ trụ. Đồng thời tất cả các thiết bị trên tàu vũ trụ đã mở công suất tối đa và lấy khẩu súng laser duy nhất ra. Sau khi chuẩn bị, anh đã đi được 200.000 km. Máy tính trung tâm bắt đầu hoạt động điên cuồng, ghi lại tất cả dữ liệu. Đồng thời bạn cũng bắt đầu quan sát hành tinh này. Sau vụ va chạm của mặt trăng, hành tinh này biến thành màu đỏ sẫm. Trên đó tràn ngập khí huyết khổng lồ. Sức mạnh to lớn của nó có thể dễ dàng xé nát bạn. Còn có vô số tia chớp bay qua bầu trời dài. Bất kỳ tia chớp nào trong số này mạnh hơn tất cả sét trên trái đất. Ngay lúc này, một âm mưu kỳ lạ đến với tàu của bạn. Đồng thời, tàu vũ trụ gửi báo động, cường độ bức xạ đột nhiên tăng gấp đôi, nhiệt độ cũng tăng lên 200 độ. Các loại thiết bị cũng bị nhiễu. Bạn mở tất cả các công cụ dò tìm và bắt đầu dò tìm, nhưng hoàn toàn không tìm thấy bất kỳ nguyên nhân nào. Tình trạng cường độ bức xạ này đột nhiên tăng vọt, không phải do sao Mộc. Nếu không phải trước đây đã tăng cường lớp chống bức xạ. Trong khoảnh khắc này, tất cả các thiết bị đều ngừng hoạt động. Máy tính trung tâm cũng bị chạm mạch. Toàn bộ phi thuyền sẽ kết thúc, nhưng bây giờ bạn cũng không dễ dàng nếu không thể tìm ra nguyên nhân kịp thời. Có thể dẫn đến chạm mạch quy mô lớn hơn. Điều khiến bạn sợ hãi hơn là bạn không phát hiện ra sóng đỏ và sóng xanh. Theo lý thuyết, nếu có bức xạ, chắc chắn sẽ có nguồn bức xạ. Theo hiệu ứng Doppler, khi ở xa nguồn bức xạ, sóng đỏ sẽ hình thành. Khi đến gần nguồn bức xạ, chúng tạo ra sóng xanh.
Nhưng kết quả quan sát hiện tại của bạn nếu không có sóng đỏ, cũng không có sóng xanh, chỉ có một khả năng, đó là nguồn bức xạ giữ liên lạc với tàu vũ trụ, cùng tốc độ di chuyển, có nghĩa là phóng xạ đang ở trên tàu. Nghĩ đến đây, bạn ngay lập tức bắt đầu vòng kiểm tra tiếp theo. Bức xạ bên trong tàu vũ trụ nhỏ hơn đáng kể so với bên ngoài tàu vũ trụ. Nói cách khác, nguồn bức xạ đang bám vào vỏ tàu vũ trụ, nhưng bất kỳ cảm biến nào cũng không thể kiểm tra được, tìm thấy thứ gì đó trên thân tàu. Khi bạn không có cơ hội, báo động lại một lần nữa kêu lên. Một phóng xạ mạnh khác đã được quan sát. Sự khác biệt là, lần này bạn quan sát thấy sự khó khăn rõ ràng. Điều này cho thấy nguồn bức xạ đang nhanh chóng đến gần bạn. Sau khi xác định hướng, bạn ngay lập tức nhắm thiết bị phát hiện quang học vào đó, nhưng vẫn không có gì. Đột nhiên, sự thay đổi màu xanh của thứ này biến mất. Trong khi đó, cường độ bức xạ trên vỏ tàu vũ trụ lại tăng lên rất rõ ràng. Một đà phóng xạ khác đã bị dính vào tàu vũ trụ. Theo tình huống này, tối đa 2 cái nữa, con tàu sẽ sụp đổ hoàn toàn. Đáng sợ hơn là, bạn có thể cảm thấy rõ ràng nguồn bức xạ đang cố gắng vượt qua lớp bức xạ, dường như muốn chui vào bên trong tàu vũ trụ. Thứ này chẳng lẽ còn có suy nghĩ của riêng mình sao? Chẳng lẽ có mạng sống? Bạn lập tức bật điện cho mạch điện bên dưới lớp bức xạ. Dưới tác dụng của từ trường, cảm giác thâm nhập đó mới biến mất. Bạn ngay lập tức tăng tốc để thoát khỏi sao mộc. Một giây sau, bạn lại cảm thấy rằng nguồn phóng xạ đang nhanh chóng tiếp cận mình. Lần này vẫn là 2. Trong cơn tức giận, bạn trực tiếp rút súng laser ra. Một đoạn laser được bắn theo hướng định vị. Rõ ràng có thể cảm thấy cường độ của nguồn bức xạ giảm xuống. Cứ như vậy trong 3 phút, cuối cùng đã tiêu diệt được nguồn bức xạ này, tiêu thụ gần 1 tấn nhiên liệu. Chỉ giải quyết được một, nhanh chóng xoay súng lại và tiếp tục bắn vào cái còn lại, cho đến khi cái thứ 2 biến mất, bạn mới dám thở phào nhẹ nhõm. Đây là những sinh vật bản địa trên sao mộc, hay là sinh vật được tạo ra sau khi bị va chạm, bạn không thể biết được. Loại này không thể nhìn thấy cũng không thể chạm vào. Một sinh vật có ý thức riêng, lần nữa phát hiện sự hiểu biết của bạn về cuộc sống. Không đợi bạn tiếp tục suy nghĩ, một lần nữa, bạn đã quan sát thấy một sóng xanh và lần này có hàng trăm con. Với khẩu súng laser duy nhất bạn có, không thể ngăn cản được. Vì vậy, máy tính điều khiển trung tâm của bạn bắt đầu điên cuồng. Cuối cùng đã tính ra con đường sống duy nhất. Bạn lập tức điều khiển robot làm ra một cái hộp kim loại. Vì những nguồn bức xạ này gắn vào bề mặt của tàu vũ trụ, đều muốn chui vào. Vậy thì đừng trách tôi vì đã bắt đầu chương trình bắt nguồn phóng xạ. Bạn điều khiển con tàu đâm vào nguồn phóng xạ, nhưng một đám sinh vật đã nhìn thấy giống như nhìn thấy thức ăn, bất chấp bám vào vỏ tàu vũ trụ và điên cuồng chui vào tàu vũ trụ. Trong nháy mắt, nhiệt độ của tàu vũ trụ đã tăng lên hàng trăm độ. Bạn không dám do dự, ngay lập tức mở một lỗ hổng trên vỏ ngoài. Vị trí của lỗ hổng chính xác đối diện với chiếc hộp đó. Hộp này được sử dụng chống bức xạ cường độ cao, vật liệu chịu nhiệt độ cao. Những nguồn bức xạ nhìn thấy lỗ hổng, ngay lập tức đổ vào bên trong. Cứ như vậy bỏ tất cả hàng trăm con vào hộp. Rõ ràng, những thứ này chỉ có đặc điểm của sinh mạng, chưa có trí tuệ, chỉ hành động theo bản năng. Kế hoạch thu phóng xạ đã thành công. Bạn thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng rời khỏi sao mộc và bắt đầu phân tích những nguồn bức xạ này. Nó vẫn đang điên cuồng muốn ra ngoài. Dường như có thứ gì đó trên tàu của tôi thu hút nó. Con người cũng đã phóng tàu thăm dò lên sao mộc trước đây, nhưng chưa từng gặp phải sinh vật này. Vậy thì chỉ có một khả năng, những sinh vật này chỉ được tạo ra sau khi va chạm với mặt trăng. Mặc dù không biết đây là những thứ gì, nhưng ít nhất chứng minh bạn không phải là sinh vật duy nhất trong hệ mặt trời. Đó là khi bạn phát hiện ra một hiện tượng kỳ lạ. Sinh vật trong hộp hợp nhất thành một. Cường độ bức xạ không hề tăng lên, ngược lại nó trở nên yếu hơn. Trong lúc đó, chất liệu kim loại của hộp cũng có chút biến dị. Bạn ngay lập tức bắt đầu phân tích chiếc hộp này. Dưới ảnh hưởng của nguồn bức xạ, áp suất của hộp này đã tăng lên, các phân tử dày đặc hơn. Nhiệt độ và bức xạ bên ngoài hộp đang giảm. Nói cách khác, vật liệu kim loại của hộp vì một số lý do, khả năng cách nhiệt và chống bức xạ đều được tăng cường. Bạn lập tức cắt một miếng nhỏ và bắt đầu xét nghiệm. Kết quả cho thấy trong thời gian ngắn, cách nhiệt và chống bức xạ của các vật liệu kim loại này tăng 50%. Hơn nữa, tính linh hoạt và khả năng chống va đập cũng đã có bước nhảy vọt. Bạn không chỉ cảm thấy những điều kỳ lạ này là một số kho báu hiếm có, hạn chế bạn đi du lịch giữa các vì sao thực sự. Chỉ có 2 vấn đề, một là vấn đề động lực, một là vấn đề về nhiên liệu. Năng lượng hạt nhân đã nắm chắc 90%, bây giờ vấn đề nhiên liệu cũng có giải pháp. Mặc dù vẫn còn thiếu dữ liệu thực tế, nhưng ít nhất bây giờ có hy vọng. Nếu bạn không nâng cấp tàu vũ trụ, nó sẽ không bao giờ hạ cánh trực tiếp trên hành tinh. Khi đến gần hành tinh, nó sẽ bị xé nát bởi lực hấp dẫn mạnh. Ngay cả khi hạ cánh thành công cũng sẽ không bao giờ cất cánh được. Khi cất cánh trái đất, nó được phóng lên bằng tên lửa. Bây giờ chỉ cần đi đến Titan, sau đó xây dựng căn cứ quy mô lớn, phát triển tất cả các công nghệ mới và bắt đầu phát triển một thế hệ tàu vũ trụ mới. Ngay khi bạn nghĩ về việc có nên lấy thêm một chút nguồn bức xạ không, bạn phát hiện lại một nguồn bức xạ gần. Lần này là hàng chục ngàn con, sức mạnh như vậy, cho dù bạn tính toán thế nào cũng là ngõ cụt, và ngay lập tức bay về phía sao mộc. May mà lần này thoát thành công rồi. Sau khi phát triển phản ứng tổng hợp hạt nhân có thể kiểm soát được, sau đó chế tạo tàu vũ trụ mới sau, mới lại bắt tất cả những nguồn bức xạ này. Nhìn sao mộc đang dần biến mất, bạn đã xác nhận vị trí hiện tại của mình. Nó cách sao mộc hơn 700 triệu km trong vũ trụ. Xác định vị trí của bạn, đó là một điều rất khó khăn.
Nhưng con người đã nghiên cứu về điều này. Về cơ bản đã giải quyết được vấn đề này, đó là thông qua sao xung để xác định vị trí khi những ngôi sao lớn tiến hóa đến tuổi già. Sau vụ nổ siêu tân tinh, nếu khối lượng lõi còn lại nhỏ hơn giới hạn Oppenheimer, không đủ để tạo thành hố đen, nó sẽ tạo thành một ngôi sao neutron. Ngôi sao neutron này thường có đường kính chỉ 10 km, khối lượng lớn hơn nhiều so với mặt trời. Dựa vào sự cân bằng giữa trọng lực của chính nó và áp suất thoái hóa neutron để có được sự ổn định của riêng mình. Pulsar là một loại sao neutron. Nó quay với tốc độ cực nhanh và các cực sẽ phát ra cực bức xạ mạnh mẽ đến cực kỳ ổn định. Nó như một ngọn hải đăng sáng chói trong vũ trụ. Cứ như thế, bằng cách quan sát một vài sao pulsar liên quan đến các thông số riêng của bạn, bạn có thể đoán được vị trí của mình. Khi bạn rời khỏi trái đất, tất cả dữ liệu thiên văn của con người đã sao chép vào đĩa ảnh của mình. Nó cũng chứa những dữ liệu sao neutron này. Sau 6 tháng, bạn nhìn thấy sao thổ ngày càng lớn. Tâm trạng vô cùng phấn khích. Trên đường đi, bạn đã tính toán dữ liệu trên sao một vô số lần. Sự đảm bảo để làm chủ phản ứng tổng hợp hạt nhân có thể kiểm soát được lớn hơn một chút. Và bạn cũng đã nói với nguồn bức xạ trong hộp. Một nghiên cứu chi tiết đã được thực hiện. Bạn đặt tên cho nó là số 1. Sau khi xác nhận sơ bộ, nó thực sự là một sinh vật. Ngoại trừ không có thân thể, nó có tất cả các đặc điểm của sự sống. Trong thời gian này, vật liệu của hộp kim loại đã được tăng cường rất nhiều. Tất cả các loại hiệu suất đã đạt được nhiều gấp 3 lần ban đầu. Sau khi đạt đến cường độ này, nó không còn được cải thiện nữa. Đây dường như là giới hạn của hiệu suất tăng cường của số 1. Cường độ bức xạ của số 1 cũng giảm 0,03%. Tính sơ bộ, với cường độ bức xạ hiện tại của số 1, đủ để cải thiện hiệu suất cho 10.000 tấn vật liệu kim loại. Rất nhiều kim loại, đủ để xây dựng một bộ xương của tàu vũ trụ cỡ trung bình trước khi trái đất bị hủy diệt. Ngoại trừ con tàu mà bạn đã bí mật chế tạo, máy bay nặng nhất của nhân loại, trạm vũ trụ quốc tế cũng nặng dưới 500 tấn. Ngay cả phi thuyền của bạn, khi đầy nhiên liệu, nó chỉ nặng vài nghìn tấn. Vật liệu kim loại được sử dụng không quá 2.000 tấn. Vậy, 10.000 tấn vật liệu gia cố này đã không ít. Sao mộc đã xuất hiện rõ ràng trong tầm nhìn của bạn. Các vành đai của sao thổ có các đặc tính vật lý mạnh mẽ. Nó to nhưng rất mỏng. Các vành đai của sao thổ có bán kính khoảng 110.000 km, độ dày chỉ khoảng 20 m. Chủ yếu là khối thiên thạch được tạo thành từ các hạt băng, giảm tốc độ xuống 30 km/giây. Thành công vào quỹ đạo của sao thổ, ngay lập tức từ điều chỉnh tốc độ đến 2 giây mỗi km. Vào thành công quỹ đạo sao thổ, lần này hạ cánh có rất nhiều việc phải làm. Và với công nghệ hiện tại của bạn, sau khi rời khỏi tên lửa, chưa thể cất cánh trực tiếp từ ngôi sao, kể cả Titan. Tốc độ thoát này chỉ có 2,6 km mỗi phút, điều hành tinh cũng không được. Bạn đã đi vòng quanh Titan mấy vòng, cuối cùng đã chọn được một nơi tốt hơn. Báo cáo kiểm tra địa chất cho thấy, ở đây có một mỏ sắt cực kỳ phong phú. Ngoài ra còn có một hồ chứa đầy khí mê tân lỏng. Sau một loạt các tính toán, bạn từ từ giảm độ cao và tốc độ của mình. Bắt đầu từ từ đến gần Titan. Titan có bầu không khí dày đặc. Tổng khối lượng khí quyển của nó hơn cả tổng khối lượng của bầu khí quyển trái đất, cao hơn các thành phần chính của nó lên đến 95%. Khí quyển ở nồng độ này đại diện cho ma sát khí quyển dữ dội. Bạn từ từ điều chỉnh tư thế của mình, cắt vào bầu khí quyển ở một góc thích hợp. Dưới ma sát tốc độ cao, vỏ tàu vũ trụ của bạn chuyển sang màu đỏ. Nhưng tất cả những điều này đều nằm trong dự tính của bạn. Khi độ cao tiếp tục giảm 3.000 km, 1.000 km, sau 100 km vào tầng đối lưu của Titan, tốc độ bắt đầu giảm. 2 km/giây, 1,5 km/giây, 1 km/giây cho đến khi cách mặt đất 3 km. Bạn đã mở dù, tốc độ giảm xuống còn 300 m/giây. Tốc độ này vẫn còn quá nhanh để hạ cánh. Dù sao thân tàu của bạn quá mỏng, không thể chịu được bất kỳ va chạm nào. Vì vậy, đã mở tên lửa giật lùi. Cuối cùng, tốc độ giảm xuống còn vài dBm/giây trước khi hạ cánh. Nhiệt độ cao từ tên lửa đẩy ngược làm tan chảy bề mặt. Rất nhiều chất bắt đầu bay hơi, sau đó ngưng tụ lạnh trong không khí, biến thành những mảng trắng. Điều này đối với người ở dưới trái đất không phải là tiên nhân hạ phàm sao? Sau khi mảng trắng tan biến, bạn đã mở cửa ra, 6 con robot ngốc nghếch bước ra. Nó đứng thành hàng gọn gàng, giống như một người lính được huấn luyện. Mục đích ở đây là kiểm soát phản ứng tổng hợp hạt nhân có kiểm soát và nâng các tàu vũ trụ bằng vật liệu mới để bắt đầu một hành trình giữa các vì sao thực sự trong tương lai. Sao thổ chỉ cách Titan 1,2 triệu km. Sao mộc có thể được nhìn thấy rõ ràng trên Titan. Phía trước là một hồ mê tân lỏng khổng lồ. Trên bầu trời còn có mưa mê tân lỏng. Đến đây, bạn sẽ không bao giờ phải lo lắng về nhiên liệu nữa. Sau khi mưa ngừng, bạn tiếp tục gửi robot đi. Để thuận tiện, robot chạy bằng pin. Sạc một lần có thể dùng được 8 tiếng. Vì sự an toàn, bạn để lại 2 con robot trong khoang tàu để tránh khi xảy ra sự cố, robot bị mất hết. Theo phát hiện của robot, phát hiện phía trước không xa có một mỏ sắt khổng lồ. Khi bạn điều khiển robot đi tìm kiếm điểm khai thác tốt nhất, đột nhiên nhìn thấy một mảnh vật chất màu đỏ nâu. Bạn lập tức gửi dữ liệu về tàu vũ trụ để bắt đầu phân tích. Đây là hematite. Bạn không thể tin rằng vận may của bạn sẽ tốt như vậy. Thành phần chính của hematite là oxit sắt. Nó có thể được tách ra bằng các phương pháp kỹ thuật. Sắt và oxy có thể làm thép. Oxy có thể được sử dụng làm chất oxy hóa. Mặc dù ở đây có lượng khí mê tân vô hạn làm nhiên liệu, nhưng nó không thể cháy nếu không có chất oxy hóa.
Và sự xuất hiện của Hematech này vừa đủ để bù đắp cho nỗi sợ hãi hiện tại. Điều làm bạn ngạc nhiên hơn là hầu hết Hematech này là mỏ lộ thiên. Hơn nữa, có rất nhiều quy ngơ thô, bao gồm đồng, thiếc, vàng, bạc, silicon, cờ răm, nacân, nam. Đây quả thực là một món quà trời cho. Dưới sự phấn khích, bạn lập tức điều khiển tất cả các robot, phân công lao động bắt đầu làm việc rõ ràng. Vận chuyển khai thác đều được thực hiện một cách có trật tự. Bước đầu tiên không phải là xây dựng căn cứ, mà là chế tạo thêm robot để tăng hiệu quả. Nhiệt độ trên Titan chỉ có âm 150 độ, trọng lực chỉ bằng ngày mồng 1 tháng 6 trái đất. Vì vậy, một lô robot phải được điều chỉnh lại. Ngay sau đó một lô robot mới ra đời. Những robot này có thể biến quy ngơ trực tiếp tinh chế thành kim loại, cần rất nhiều than để sản xuất thép trên trái đất. Mọi người đều biết, than là nhà máy hóa học của trái đất trong thời cổ đại, được hình thành bởi môi trường đặc biệt. Vậy thì trên Titan không thể có than đá. Vì vậy, bạn đã thiết kế lại một kế hoạch sản xuất thép. Chỉ cần đủ nhiên liệu, một số sự tách biệt đặc biệt và các công nghệ khác, bạn có thể tạo ra đủ thép tốt. Thậm chí còn tốt hơn tất cả các loại thép trên trái đất. Thứ quan trọng nhất trên Titan là nhiên liệu. Sau khi thử nghiệm thành công, bạn bắt đầu xây dựng hàng loạt, trực tiếp chế tạo hàng trăm cái và cũng đã chế tạo các loại robot khác. Tất cả đều có chức năng khác nhau, phục vụ cho các công việc khác nhau. Thực tế, những con robot này không thực sự thông minh. Với công nghệ hiện tại của bạn, nó còn lâu mới được tạo ra. Tất cả đều được kết nối với máy tính điều khiển trung tâm của bạn. Còn máy tính điều khiển trung tâm của bạn điều khiển thời gian. Với sức mạnh hiện tại của bạn, đừng nói đến hàng trăm cái này, cho dù là hàng vạn cái cũng không thành vấn đề. Đây là lợi ích của khả năng tính toán mạnh mẽ. Trên mỏ, hàng trăm robot đang làm việc, nhưng không có một sai lầm nào xảy ra. Chế tạo những con robot này mất 1 tháng, bao gồm cả những ngày mưa phải tạm dừng. Lúc đầu, bạn đều là chờ nước mưa bốc hơi sau đó mới bắt đầu xây dựng. Nhưng mưa trên Titan quá thường xuyên. Thế là anh tạo ra một con robot phun lửa. Thứ quan trọng nhất trên Titan là nhiên liệu. Mỗi lần sau khi trời mưa trực tiếp phun lửa làm bay hơi nước mưa. Trong thời gian 1 tháng này, bạn đã chế tạo được 6 robot, dây chuyền sản xuất robot và một xưởng lắp ráp. Miễn là nguyên liệu đủ, các dây chuyền sản xuất này hoạt động hết công suất, có thể sản xuất gần 20 robot mỗi ngày. Nếu dây chuyền sản xuất robot thay đổi một chút, có thể sản xuất thêm nhiều mẫu robot với nhiều chức năng đa dạng hơn. Sau khi chế tạo đủ robot, bạn chuẩn bị xây dựng một lò luyện thép. Bởi vì không có than, bạn cũng đã sử dụng công nghệ sản xuất thép mới, sử dụng metan làm nhiên liệu. Khi lò được xây dựng gần xong, bạn mới phát hiện ra một vấn đề. Ở trên Titan không tìm thấy vật liệu cách nhiệt phù hợp. Bạn kết hợp với thời tiết địa phương, một hệ thống làm mát bằng không khí công nghệ mới. Gió trên Titan thấp tới âm 150 độ. Đã kiểm tra qua, phát hiện hệ thống này hoàn toàn có thể đáp ứng, bởi vì không có lò luyện thép lớn, chỉ có thể dựa vào robot và một số thiết bị nhỏ đem đến từ trái đất. Sản lượng thép vẫn còn quá thấp. Đối mặt với nhu cầu thép ngày càng tăng, bạn phải xây dựng một lò luyện thép lớn, bận rộn cả tháng. Lò luyện thép này mới hoàn thành. Nhìn lên mặt đất bằng phẳng của Titan, lò nướng khổng lồ cao 60 mét. Bạn phấn khích vô cùng. Lò luyện thép này tích hợp 2 chức năng, luyện sắt và thép. Sau khi quy ngơ sắt đi vào, nó được khôi phục, sau đó găng lại vào một quy trình khác. Sau tất cả các loại luyện sẽ biến thành thép. Bạn đã ước tính được sản lượng. Nếu sản xuất thép thông thường, đủ nguyên liệu, có thể đạt sản lượng mỗi ngày mồng 1 đời, không nếu bạn tấn. Có thể sản xuất được loại thép thì chỉ có thể đạt mức sản lượng 10 tấn mỗi ngày. Nhưng xây dựng không căn cứ, điều cần thiết là một lượng lớn thép thông thường, nhiều nhất sử dụng một số thép hợp kim cơ giam đến nacân ở bên ngoài đế. Để chống lại nhiệt độ cực lạnh trên Titan, lò luyện thép được xây dựng xong. Đến lúc này, xây dựng căn cứ mới thực sự bắt đầu. Điều khiển robot, khai thác hàng loạt mạch quy ngơ của Titan, trong đó nhiều nhất là sắt. Vì vậy, bạn đã xây dựng một lò luyện thép khổng lồ, chuẩn bị dùng rất nhiều thép để xây dựng căn cứ. Vài ngày nữa, bạn phát hiện ra việc sản xuất hiện tại hoàn toàn không đủ để sử dụng. Vì vậy, bạn lại bắt đầu xây dựng lò luyện thép số 2. Đồng thời cùng lúc đó, dây chuyền sản xuất robot cũng bắt đầu phục kích và hoạt động. Bằng cách này, trong khi tăng số lượng, một bên xây dựng căn cứ, 2 năm sau, số lượng robot của bạn đã tăng lên hơn 10.000. Lò luyện thép cũng tăng lên 10 lò, hỗ trợ nhà máy rèn và nhà máy chế biến thiết bị. Căn cứ cũng được xây dựng, diện tích 1 km², nhưng vẫn còn trong giai đoạn đầu xây dựng. Sau này sẽ mở rộng xây dựng. 2 năm qua, khu vực này đã thay đổi rất nhiều rồi. Khu công nghiệp của bạn gần như rộng vài km², đèn trong khu công nghiệp sáng rực. Những lò cao rực sáng nằm dọc khu công nghiệp, có vô số các loại, các mô hình robot di chuyển qua lại trong đó, bận rộn không ngừng. Và bạn là ông chủ của khu công nghiệp khổng lồ này. Hơn 10.000 robot, hàng chục triệu máy được cài đặt trên nhiều thiết bị khác nhau. Mọi dữ liệu được gửi về sẽ được bạn tiếp thu hoàn hảo, không tạo ra một chút thiếu sót nào. Và trong khoảnh khắc nhận được,
bạn sẽ lập tức đưa ra hướng dẫn công việc tiếp theo. Nói cách khác, bạn có thể làm hàng chục triệu việc cùng một lúc mà sẽ không xảy ra một chút sai sót nào. Chẳng hạn như nhiệt độ ở đâu đó quá cao, bạn sẽ bật hệ thống làm mát ngay lập tức. Hoặc có hư hại ở đâu đó, bạn có thể gửi robot đến sửa chữa ngay lập tức. Đây là nơi con người và thiết bị điện tử kết hợp với nhau, có thể tạo ra sức mạnh. Nhìn vào việc sử dụng khả năng tính toán tăng vọt lên 95%. Bạn biết đấy, việc nâng cấp máy tính điều khiển cũng được đưa vào chương trình nghị sự. Nếu việc sử dụng máy tính đạt 100%, khi đó chắc chắn sẽ có một số thông tin không kịp xử lý. Điều đó có thể gây ra một sự cố lớn. Hơn nữa còn phải để lại một chút khả năng tính toán để ngăn ngừa tai nạn. Sau khi phân tích những điều này, bạn lập tức ra lệnh giảm tỷ lệ xây dựng xuống 10% và không xây dựng thiết bị mới nữa. Điều này có thể tiết kiệm 11% khả năng tính toán. Bạn tính toán những sức mạnh này, tất cả đều dùng để phát triển máy tính mới. Sau khi xử lý tất cả những điều này, bạn phát hiện một vấn đề khác. Khi nhu cầu tăng dần, hiện tại nơi này, mỏ sắt không thể đáp ứng nhu cầu của bạn nữa. Cũng không phải là không đủ dự trữ, mỏ sắt này có thể được khai thác trong 1000 năm. Cũng không hết, nhưng quy ngơ ở đây quá đơn điệu. Ngoại trừ sắt, chỉ có một số kim loại như đồng, nhôm, các kim loại cần thiết cho một số ngành công nghiệp đang khan hiếm hơn nhiều. Chẳng hạn như đất hiếm và nguyên tố xanh, không thấy nhiều ảnh hưởng trong giai đoạn đầu xây dựng. Nhưng bây giờ, sự khan hiếm của các yếu tố này và sự thiếu tính toán đã tạo thành vấn đề lớn nhất trong sự phát triển của bạn. Máy tính trong thời gian ngắn chắc là không giải quyết được. Và bạn quyết định khám phá Titan, giải quyết vấn đề vật chất trước. Vì vậy, bạn kết hợp với công nghệ mới đạt được trong thời gian này, với môi trường đặc biệt của Titan, mất 3 tháng để chế tạo một chiếc trực thăng. Chiếc trực thăng này, máy bay trực thăng trên trái đất hoàn toàn khác, bởi vì công nghệ trong thời gian này đã đột phá. Không cần phải sử dụng cánh quạt để lấy động lực nữa. Làm thành hình bán nguyệt này, có thể có được không gian tối đa với ít vật liệu nhất. Nếu trái đất còn tồn tại, đưa thứ này tới trái đất. Không phải là UFO sao? Bạn đặt tên cho nó là phong thần số 1. Sau một loạt các bài kiểm tra, phong thần số 1 chậm rãi cất cánh. Tùy cho bạn ra mệnh lệnh, phong thần số 1 lập tức liền biến mất tại chỗ. Tốc độ tối đa của nó có thể đạt gấp 3 lần tốc độ âm thanh. Hơn nữa sự linh hoạt cao hơn tất cả các loại máy bay trên trái đất rất nhiều. Ví dụ phong thần số 1 có thể bay lơ lửng trên không, có thể cất hạ cánh thẳng đứng, có thể đạt đến tốc độ cực bay cao, siêu thấp. Những dữ liệu này tất cả đều là máy bay cùng loại trên trái đất không thể làm được. Mục đích của chuyến đi này là để tìm kiếm khoáng sản mới. Rất nhanh phong thần số 1 đã truyền về các loại dữ liệu. Bạn lập tức bắt đầu phân tích. Xung quanh của thật phát hiện rất nhiều mạch khoáng, nhưng hầu hết là trữ lượng quá nhỏ, không có giá trị khai thác, chỉ có một mỏ. Bạn có thể gửi robot đến kiểm tra thực địa. Rất nhanh phong thần số 1 đã tìm kiếm qua bán kính 500 km. Đây là khoảng cách tối đa để liên lạc hiệu quả với bạn. Nếu xa hơn, phong thần số 1 sẽ rơi xuống dưới đường chân trời, bởi vì Titan có hình tròn. Khi phong thần số 1 rơi xuống dưới đường chân trời, Titan sẽ chặn tín hiệu. Đến lúc đó phong thần số 1 không có sự kiểm soát của bạn, chỉ có thể là bị rơi, và bạn không thể rời khỏi con tàu vũ trụ mà bạn đang sống. Chuyển vị trí đến máy tính của phong thần số 1. Lý do rất đơn giản, máy tính trên phong thần số 1 không có khả năng tính toán khổng lồ. Toàn bộ căn cứ đang được xây dựng, lượng dữ liệu được tạo ra sẽ làm cho nó chết ngay lập tức. Bạn cũng sẽ không có gì bất ngờ. Nghĩ đi nghĩ lại, bạn chỉ tìm thấy một giải pháp. Đó là phóng vệ tinh. Và một vệ tinh không đủ để bao phủ toàn bộ Titan, cần ít nhất 12 cái. Nếu muốn chế tạo vệ tinh, vậy kế hoạch nâng cấp máy tính lại phải chậm trễ. Và 12 vệ tinh này tất nhiên không chỉ đơn giản là vệ tinh liên lạc, chắc chắn phải cộng với quan sát sao thổ, quan sát mặt trời và các chức năng khác. Như vậy phải chiếm một phần khả năng tính toán. Nghĩ đi nghĩ lại, bạn lại giảm tốc độ xây dựng căn cứ, bắt đầu xây dựng vệ tinh và tên lửa phóng. Lần này bạn quyết định thử công nghệ mới. Một số quốc gia công nghệ cao trên trái đất sẽ thử một tên lửa phóng 2 vệ tinh cùng một lúc. Họ gọi đây là nhiều hơn một vệ tinh, nhưng công nghệ này rất cao cấp, quốc gia bình thường không thể làm được. Lần này bạn định làm một cú nhấp chuột 12 vệ tinh. Mặc dù mục đích chính là để chứng minh bản thân, bước đột phá công nghệ của thời gian, nhưng có một mục đích khác là để tiết kiệm tài nguyên. Dù sao tên lửa là một lần sử dụng, nếu bắn 12 lần, chắc chắn tiêu thụ không phải là một số lượng nhỏ. Lần này mất 2 tháng mới xây dựng xong tên lửa và vệ tinh. Sau khi bạn kiểm tra tên lửa, đã ra lệnh phóng, tên lửa phun ra ngọn lửa xanh bắt đầu từ từ bốc lên. 1 phút sau, tên lửa đã đến quỹ đạo của Titan. Sau khi giải thể thành công, 12 vệ tinh đã bay ra ngoài. Tốc độ của chúng đạt 2,4 km mỗi phút. Tốc độ này đã vượt tốc độ vũ trụ thấp của Titan. Vì vậy, nó sẽ không rơi xuống. Bây giờ những vệ tinh này đã nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn rồi. Chỉ có thể làm việc thông qua các chương trình được chỉnh sửa sẵn. Nếu có tín hiệu đến trong nửa giờ nữa, vậy thì chứng minh phóng thành công rồi. Nếu không có tín hiệu, thì việc truyền không thành công. Nửa tiếng nữa trôi qua, một chuỗi tin nhắn đã được gửi đến. Báo cáo căn cứ AC một hoạt động bình thường. AC là tên bạn đặt cho những vệ tinh này.
Rất nhanh đã nhận được báo cáo của tất cả các vệ tinh đều hoạt động bình thường. Những vệ tinh này tạo thành một mạng lưới lớn trong không khí, bao phủ toàn bộ hành tinh. Miễn là dựa vào tín hiệu nhận được và thiết bị phát tín hiệu, bạn đã có thể biết được Titan bất cứ nơi nào trên bề mặt. Không còn như trước nữa, chỉ có thể thu hẹp phạm 6 kiểm soát trong vòng 500 km. Có mạng vệ tinh, bạn gửi trực thăng UIN một ngay lập tức phát hiện toàn bộ Titan. Tính toán thông qua máy tính điều khiển trung tâm. Chỉ mất 3 tháng, phong thần số 1 có thể khám phá xong Titan. Đến lúc đó, bạn chỉ cần chọn một số mỏ có giá trị, sau đó đưa robot và thiết bị qua đó khai thác. Sau khi bạn xử lý xong những thứ này, bạn quyết định tiếp tục phát triển máy tính điều khiển trung tâm thế hệ mới. Liên quan đến khả năng tính toán, trên trái đất có rất nhiều hướng nghiên cứu. Máy tính quang tử, máy tính lượng tử, máy tính Nujan. Mục đích chính của bạn là máy tính quang tử, bởi vì máy tính quang tử là thực tế nhất, có khả năng đạt được nhiều nhất, và máy tính quang tử có mức tiêu thụ năng lượng thấp. Ưu điểm của tốc độ tính toán cao, cùng một khối lượng, tiêu thụ năng lượng tương tự. Tốc độ tính toán của máy tính quang tử chắc chắn vượt quá hàng trăm chiếc hiện tại. Đến lúc đó, giới hạn của khả năng tính toán sẽ hoàn toàn biến mất. Ngay cả khi bạn xây dựng toàn bộ Titan thành một căn cứ, cũng có thể kiểm soát được. Số 1 là 3 tháng tính toán đầy đủ. Phương pháp xây dựng máy tính quang tử. Phương án tốt nhất được tính toán dùng 300.000 quang tử CPU kết hợp. Nếu nhiều hơn, mức độ tính toán phân tán không đủ, nó sẽ làm giảm sức mạnh tính toán. Việc xây dựng phòng máy tính là ở trung tâm của căn cứ, vật liệu đều sử dụng tiên tiến nhất. Thậm chí còn dùng số 1 mà sao Mộc bắt được thông qua vật liệu mà số 1 gia cố. Bạn yên tâm dùng để xây dựng phòng máy, có lẽ trong gần 100 năm tới sẽ sống trên dòng chảy trái đất. Máy tính điều khiển trung tâm là thứ cốt lõi nhất, cho nên phải cẩn thận một chút. Bây giờ sức mạnh của phòng máy, ngay cả khi một quả bom hạt nhân phát nổ ở cự ly gần, cũng sẽ không gây ra bất kỳ ảnh hưởng nào đến bên trong phòng máy. Cái giá phải trả là sức mạnh của số 1 giảm 20%. Toàn bộ phòng máy có diện tích vài trăm mét vuông. Phòng máy vừa được xây xong, bạn không thể chờ đợi để đến đây theo các dữ liệu. Di chuyển một chút. Tốc độ tính toán siêu nhanh khiến bạn ngây ngất. Trước đây phân tích một phản ứng tổng hợp hạt nhân có thể kiểm soát được. Bạn cần tính toán bằng 5% tổng tỷ lệ tính toán, thời gian 3 tiếng. Nhưng bây giờ nó chỉ được tính toán trong nháy mắt. Thậm chí tính toán 1 gigabit sau dấu thập phân của pi chỉ mất 0.0 mấy giây. Tốc độ tính toán so với trước kia nhanh hơn gấp trăm lần. Theo ước tính của bạn, tốc độ tính toán của máy tính quang tử này chắc chắn tốt hơn so với máy tính điều khiển trung tâm ban đầu, nhanh hơn ngàn lần. Bạn bắt đầu chuyển dữ liệu ngay lập tức. Tất cả dữ liệu được mang đến trái đất, và dữ liệu sau khi thoát khỏi trái đất đều được chuyển qua. Nhưng dữ liệu này đều lấy petabyte làm đơn vị. Mất 3 tháng, tất cả được chuyển sang máy tính mới của bạn. Trước đây, hoạt động hết công suất của căn cứ tiêu tốn hơn 95% sức tính toán. Bây giờ thậm chí còn không đến 1%. Xử lý những dữ liệu này hoàn toàn dễ dàng. Trong thời gian đó, anh đã tìm thấy 365 mạch khoáng, trong đó có 96 cái có giá trị khai thác. Chỉ là 2 loại kim loại cực kỳ quang trong ngành vũ trụ không được tìm thấy trong đó. Làm bạn rất tiếc, 2 kim loại này có trữ lượng rất cao trên trái đất. Có vẻ như sẽ gửi tàu vũ trụ đến trái đất. Khai thác vành đai tiểu hành tinh bị hỏng, nhưng trước tiên phải phát triển khả năng kiểm soát phản ứng tổng hợp hạt nhân mới có thể hoàn thành. Kể từ khi Einstein phá vỡ các khái niệm về khối lượng tuyệt đối và năng lượng tuyệt đối, nhận được khối lượng và năng lượng, sau đó kết luận trao đổi. Nghiên cứu của con người về lĩnh vực này vẫn chưa dừng lại. Bom nguyên tử, bom Hadron là bằng chứng tốt nhất. Nói trắng ra, phân hạch hạt nhân chỉ là một cách để khối lượng biến thành năng lượng, chỉ là hiệu quả chuyển đổi của phản ứng tổng hợp hạt nhân cao hơn một chút. Nghiên cứu về lĩnh vực này, bạn có thể được coi là đứng trên vai của người khổng lồ, được dự trữ bởi các nghiên cứu trước đây của toàn nhân loại. Trên sao Mộc, những lời dạy cá nhân của bậc thầy thiên nhiên vĩ đại, bạn đối với tấn công, giao cản kỹ thuật có thể kiểm soát và thay đổi rất tự tin. Bạn đang ở khoảng cách căn cứ 500 km, xây dựng một căn cứ nhỏ và đã vận chuyển 50 con robot nhiệt hạch, được phát triển đặc biệt. Mặc dù bạn có thể kiểm soát phản ứng tổng hợp hạt nhân đã rất tự tin rồi, nhưng vẫn phải ngăn ngừa một số rủi ro. Dù sao lò phản ứng nổ tung không phải chuyện đùa đâu. Sức mạnh đó đủ để san bằng căn cứ, lấy ra những nguyên liệu như phản ứng tổng hợp deuterium đến tritium đã chuẩn bị từ lâu. Trong khi đó, một trong những nhóm phát hiện của chương trình đã gửi lại tin nhắn. Họ phát hiện ra một mạch khoáng có hàm lượng đất hiếm cực cao, dự trữ rất phong phú và dễ dàng khai thác. Các mạch khoáng như vậy không nhiều ngay cả trên trái đất. Ngoài ra còn có một hồ metan. Nói cách khác, hoàn toàn có thể được bổ sung năng lượng. Chỉ cần bổ sung oxy ở đây theo thời gian là được rồi. Vì vậy, bạn đã ra lệnh ngay lập tức xây dựng cơ sở công nghiệp ngay cạnh khu mỏ này. Thời gian này, hơn chục dây chuyền sản xuất robot đang hoạt động. Bây giờ, mỗi ngày có hơn 70 robot ra đời. Nếu không, một số kim loại rất khan hiếm, bạn thậm chí có thể sản xuất tỷ lệ tăng lên hơn 120k tạo ra mỗi ngày. Bạn đặc biệt, vì cơ sở công nghiệp mới tạo ra một lô robot khai thác đất hiếm. Mất 2 tháng, bạn đã xây dựng một đội quân khai thác đất hiếm, khởi hành gọn gàng về phía cơ sở công nghiệp.